Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đến các bạn cái cách làm kẹo chuối mà mình làm từ chuối tươi luôn á. Làm dễ lắm. Kẹo thì dẻo mềm ngon nè. Có phần đậu phộng và mè nữa, giòn giòn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món kẹo chuối tươi nha. Ở đây thì mình chuẩn bị là khoảng 1,5 kg chuối, thì mình tính luôn cái phần vỏ chuối vậy nè. Chuối chín mùi nó mới ngon ha, tại vì nó có cái độ ngọt nhiều á. Bên đây thì mình có trái khóm của mình cũng hơi to ha. Còn nếu mà các bạn không thích chua nhiều thì mình dùng trái nhỏ cũng được. Một nhánh gừng, mình bào sạch phần vỏ ra. Chuối thì mình sẽ lột hết phần vỏ chuối bỏ đi. Chuối này mình dùng chuối xiêm đen á, nó mùi. Chuối mà nếu mà không mùi là nó sẽ bị hơi chát. Lột chuối xong thì các bạn cho vô trong cái bọc vậy nè. Mình sẽ đập cho nó dập ra, hoặc là mình lấy cái thớt á mình ép cho nó mỏng ra cũng được nữa. Phần chuối đập dập xong bỏ qua bên cái thau thì mình làm lần lượt cho đến hết chuối. Cái lượng chuối mà mình làm xong thì khoảng 1 kg nha. Chuối đã sơ chế. Mình cho vào đây chén đường này mình dùng đường cát vàng á cho nó đẹp. Trộn sơ cái ha. Còn nếu mà các bạn không có đường cát vàng thì mình dùng đường cát trắng cũng không sao. Mình trộn cho đường nó ngấm vô chuối rồi mình để đây nha. Quay qua đây, bây giờ mình đi xắt phần gừng. Gừng thì để cho nó ít cay á, các bạn xắt thật là mỏng. Rồi một chút nữa mình sẽ cho nước vào mình ngâm á, nó mới không có bị cay. Không thôi là nó sẽ bị cay, mình ăn vô cái kẹo nó không được ngon đâu. Rồi cho hết vô trong thau nè. Gừng đừng có già quá nha. Mình cho nước vào rồi mình để đây mình ngâm chút đi. Xắt trái khóm ra. Trái khóm này nó cũng chín này, nó cũng ngọt. Chẻ nó ra rồi mình lấy cái phần cùi khóm bỏ đi. Còn cái miếng khóm này thì mình sẽ xắt nhỏ. Xắt cho nó nhỏ nhỏ rồi cái mình băm nó lại nha, cho nó đều. Băm hơi hơi thôi à, không cần nhuyễn quá đâu. Rồi bây giờ sẽ cho hết cái phần khóm vô trong chuối nè. Khóm này nó có vị chua vị ngọt, các bạn lấy hết phần nước luôn ha. Trộn đều một cái. Rồi cái mình quay qua mình làm phần gừng. Gừng này các bạn sẽ bóp ra. Mình sẽ xả lại với nước khoảng 2 nước để cho nó ra cái chất cay á, cho nó ngon. Xả lại rồi cái bắt cho nó ráo nước, hãy cho vô trong cái da chuối. Tại vì nếu còn nước một chút mình sên nó lâu lắm á. Các bạn cũng trộn đều lên. Rồi mình sẽ để đây cho đường nó ngấm. Ít nhất cũng khoảng 2 tiếng. Hoặc là các bạn để qua một đêm vào trong tủ lạnh cũng được nữa. Để cho đường nó thấm đều thì mứt nó ngon. Phần chuối mình đã để nè. Bây giờ đường nó tan thấm đều hết rồi. Tiếp theo thì mình dùng chén đường nữa ha, đường cát vàng. Chút xíu muối. Đây là đường mạch nha nè. Mình dùng thêm 100g là khoảng 5 muỗng canh á, cho cái kẹo của mình nó dẻo ngon hơn. Trái chanh ha, chút vắt lấy nước. Đậu phộng rang lên cho nó vàng thơm. Bên đây thì mè rang, mỗi loại mình dùng là 50g. Dừa sợi mình dùng khoảng 100g. Dừa này là cái dừa cơ ăn cứng cải nha, đừng có cứng quá. 200ml nước cốt dừa, nước cốt đặc béo, nước cốt nhất á. Bây giờ sẽ lấy chuối ra. Phần chuối này mình để trong tủ lạnh được một buổi để cho đường nó tan ra đó. Hoặc là các bạn đem phơi nắng cũng được nha. Rồi sẽ cho phần đường vô trong chảo nè. Các bạn sẽ lấy cái phần chuối mình cho vô hết luôn. Rồi tiếp theo mình cho nước cốt dừa ha. Kẹo chuối này thì phải có nước cốt dừa, nó có cái độ béo ngon. Và dừa sợi nữa. 1 muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ sẽ sên nè. Mới thì các bạn cứ để lửa lớn ha, mình sên cho nước nó mau rút. Sên cái mình đảo vậy nè. Mới thì nó chưa có khét đâu, cho nên là thỉnh thoảng các bạn hãy đảo, cũng không cần phải đảo liền tay đâu. Đảo sơ qua một chút cái mình đảo tiếp. Sẽ thấy nó sôi lên, bắt đầu nước nó sẽ rút bớt. Nó bốc hơi lên á.
Khi nào mà nước nó rút nhiều á thì các bạn hãy hạ lửa lại, tại vì mình làm vậy cho nó nhanh. Quay qua đây á, thì mình đi vắt trái chanh ha. Chanh nó cho vào trong cái kẹo này á, nó sẽ không có bị lợi đường, thì giúp cho kẹo nó dẻo ngon. Đường mạch nha nè. Đường này thì các bạn mua trong chỗ bán tạp hóa là có ha. Quay trở lại thì mình xên chuối tiếp. Xên cho nó cạn nước lại. Nước bắt đầu nó xăm xắp hơn rồi nè, nó keo lại rồi đó. Các bạn sẽ cho nước chanh vô. Mình cũng đảo đều. Chanh thì mình dùng trái nhỏ thôi ha, không có cần nhiều quá nó sẽ bị chua. Đường mạch nha, các bạn sẽ cho vào đây 100g. Tại vì nãy mình dùng là 500g đường cát rồi, thêm 100g đường mạch nha nữa là 600g, tương đương là 1 kg chuối, 1 trái khóm. Còn nếu mà các bạn không dùng đường mạch nha cũng được nữa, mình dùng hoàn toàn bằng đường cát luôn. Đậu phộng rang á, thì mình đập cho nó hơi dập dập ra ha, đập dập dập ra vậy nè, thì mình cho vào trong mứt nó sẽ đều hơn và nó ngon nữa, nó giòn giòn. Chuối lúc này các bạn sẽ thấy nó lên màu rồi đó, nó hơi kẹo lại là bắt đầu nó sẽ lên màu. Các bạn cứ xên tiếp tục ha. Lúc này mình sẽ để lửa thiệt là nhỏ vừa, không có để lửa lớn quá tại vì nó sẽ bị khét nhanh lắm á. Cứ đảo liên tục vậy nè cho nó kẹo lại, rồi cái cho đậu phộng vô, trộn đều lên cho đậu phộng á, nó quyện đều vào trong kẹo chuối hay là mứt chuối tùy theo cách gọi của mỗi người, nhưng mà cái nào cũng đúng hết trơn á. Mình xên đến khi nào mà mình thấy nó nặng tay và mình kéo sợi nó được á thì nó mới được nha, còn nếu mà mềm quá không ngon đâu. Trải ở bên dưới là cái màng bọc á, cái mình rắc đậu phộng lên trên cho nó đều ra. Tiếp theo là tới mè rang nè. Xong rồi các bạn á, trong lúc á, cái mứt của mình nó còn nóng á, mình phải nhanh tay nha, không thôi nó nguội là nó cứng lắm á, nó cứng là mình khó dàn mỏng lắm á. Nó vẫn còn nóng á thì nó mềm và nó dẻo, mình dễ làm lắm. Dàn cho thiệt là mỏng ra, rồi cái mình phủ thêm lên trên lớp đậu phộng mè nữa cho nó đẹp và nhìn nó ngon nữa ha. Khi mà mình gói kẹo á, mình thêm mè nữa. Kẹo này á, thì mè và đậu phộng á, phủ nhiều nó mới ngon. Bây giờ sẽ phủ thêm lên trên một lớp màng bọc nữa, rồi cái mình cán nó cho nó dẻ. Nếu mà không cán á, thì các bạn dùng cái thớt hoặc là cái vật nặng á, mình đè nó lên cho nó dẻ là được à. Tại vì cái mâm này của mình nó hơi lớn nè, mình làm được khoảng hơn nửa cái mâm này thôi à. Cán cho thật là dẻ luôn. Nó còn nóng á, dễ làm lắm. Rồi mình sẽ để yên vài tiếng cho nó nguội và nó dẻ lại ha. Quay trở lại phần kẹo mình làm xong rồi. Hồi nãy là buổi trưa, bây giờ đến chiều luôn rồi đó, mình để được một buổi rồi. Nó dẻ, nó sẽ cứng lại. Nhìn ngon quá ha. Nó có độ trong và màu sắc cũng đẹp nữa. Sẽ cắt nó ra. Các bạn dùng cây dao nhựa hoặc là cây dao bình thường á, cái mình bọc thêm chút xíu cái màng bọc lên, hoặc là cái bọc ni lông á cho nó dễ cắt, nó không có bị dính. Và lúc này nó sẽ hơi nặng tay á. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vậy nè. Tùy theo mình thích hình dạng nào á thì mình cắt à. Nhỏ nhỏ thì nó gọn, dễ ăn. Rồi phủ lên thêm một ít mè nữa. Khi mà mình gói kẹo á, nó không có bị dính bọc. Thấm vào trong cái chén mè nữa. Dùng những cái bọc nhỏ nhỏ vậy nè. Các bạn mua cái loại mà bọc mà mình làm da ua á, gói vô cho nó gọn. Hoặc là nếu mà đựng bằng cái bọc lớn á, thì các bạn cắt hình vuông ha, xong rồi cái mình hàn lại bằng lửa nóng. Vô vậy mình thấy gọn hơn, khỏi phải cắt. Rồi cái ép sát vô. Làm xong rồi nè. Kẹo này á, thì mình để ở bên ngoài nhiệt độ bình thường á, khoảng được 2 tuần ha. Còn nếu lâu hơn thì cho vào trong ngăn mát tủ lạnh.
Tại vì có nước cốt dừa á, các bạn sên càng kỹ á, thì mình để được càng lâu. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức thử nha, món kẹo chuối hay là mứt chuối của miền Tây, nhưng mà mình làm theo cái kiểu chuối tươi, khỏi cần phải chuối phơi khô. Kẹo dẻo mềm, giòn giòn và có cái độ dai nhẹ nhẹ, ăn ngon lắm, không có bị quá ngọt ha. Mình cho cái độ ngọt cũng vừa có thêm chanh và khóm nữa, ăn vào nó chua chua ngọt ngọt, nó thơm. Cái vị nó cũng đều hơn, nó không quá gắt. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món kẹo chuối này nha. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.